Xin chào cô gái xinh đẹp và các anh chàng đẹp trai. Như mọi người đã thấy ở tiêu đề video thì ngày hôm nay Trang sẽ swatch 10 cây son mà mình gợi ý, mình nghĩ là sẽ phù hợp trong mùa lễ hội này. Thời gian này thì cũng đã gần hết 2018 rồi và mình nghĩ là mọi người đang bận sắm sửa cũng như là chuẩn bị cho những bữa tiệc cuối năm. Thì hy vọng là video này sẽ ra kịp lúc thì các bạn có thể chọn một màu son ưa thích mới, gọi là dành cho mùa lễ hội nhưng thật ra là cũng rất là dễ sử dụng hàng ngày. Thì đây là những bạn son mà mình được yêu cầu rất là nhiều gần đây, nhưng mà thật sự là mình không thể đủ thời gian để swatch cũng như là review hết tất cả các màu trong tất cả các hãng được. Thì mình quyết định là mình sẽ chọn ra những màu mình thích nhất, những màu đẹp nhất của mỗi hãng, lấy cái này một tí lấy kia một tí và đưa ra sự gợi ý này cho mọi người. 10 bạn son này thì có chất son khác nhau, màu khác nhau, mức giá cũng khác nhau nữa, để mà làm sao cô bạn nào, chị em nào cũng có thể tìm ra được ít nhất một cây. Hôm nay thì mình cũng đính kèm thêm một cái phần make up tour nhanh ngắn ngắn thôi, để mọi người thấy là cùng một cái make up look mình đang làm hiện giờ đây thì mình có thể sử dụng với rất là nhiều màu son khác nhau. Điểm khác biệt duy nhất đấy là mình thay tóc cũng như là thay phụ kiện quần áo một chút thôi, thì mọi người có thể cũng tham khảo xem sao. Và giờ nếu như các bạn đã sẵn sàng thì chúng mình đi vào phần chính nha. Ding! Phần make up hoạt tóc xin bắt đầu. Trộm vía các vết thâm đã bớt đi nhiều nên mình có thể sử dụng cushion được rồi. Bạn Clio Q Cover Found Wear Cushion XP này có độ che phủ khá cao nên mình chỉ cần nhấn bông mút một lần là có thể thoa đều cả mặt luôn. Với make up look ngày hôm nay, mình muốn tổng thể sẽ hách tuổi một chút, tức là sẽ nhẹ nhàng, dễ thương và long lanh. Vì thế mình cũng chọn một đôi lens nâu hơn mắt mình bình thường chứ không quá nổi. Không biết có phải vì sắp năm mới, già thêm 1 tuổi nên giờ lại muốn make up trẻ lại hay không. Đề ra mục đích là vậy nhưng mình loay hoay tới 4 bản mắt khác nhau để chọn ra được tông màu ưng ý. Hôm nay thì mình muốn sử dụng tông hồng đất trên mắt và có nhấn nhá thêm một chút màu vàng ở cuối đuôi cho holiday hơn xí. Lúc đầu mình định để màu mắt lì nhưng mà nghĩ cuối năm thì phải lồng lộn lên chứ nhỉ. Thế là lại thêm nhũ lên màu mắt. Make up là một niềm vui, hãy tận hưởng hết mức nha các cô gái. Thấy không đẹp thì chỉ cần tẩy đi và làm lại, không có gì phải trăn trở hết. Kèm mắt gel Tony Moly màu nâu để mắt mình sâu hơn nhưng mà không được quá sắc. Để má ửng hồng dễ thương, kiểu ửng lên vì gió lạnh thì mình sẽ thoa cọ ở ngay dưới mắt. Tông màu mình dùng nhiều nhất là san hô hồng cam. Nếu không có đúng màu cần tìm thì mình sẽ thoa một lớp hồng rồi lại pha một lớp cam, cứ chồng lên nhau như vậy. Rồi giờ thì cộng thêm một chút nhũ mắt bạc ở mí mắt dưới để đôi mắt long lanh hơn, mở to hơn, mơ màng hơn. Highlight để gò má căng bóng và chúng mình chuẩn bị đi vào phần swatch son nào. Cây son đầu tiên là Clio Matte Lip màu 06 Sensual Pepper. Bạn này thuộc chất son lì, chỉ cần một quẹt là màu lên rõ liền. Khi thoa cả môi và chồng nhiều lớp hơn thì sẽ thấy có một chút bóng, phù hợp với các bạn muốn thử kiểu son lì có cảm giác dễ chịu, không bám chặt vào môi. Son có trọng lượng 4.5g và không có mùi rõ. Bên ngoài vỏ là một lớp mờ, sờ rất là thích, nhưng mà hơi nhẹ một chút. Màu 06 này là một tông, tả sao nhỉ? Tông đất vừa có hồng và cam, lúc thì mình thấy nhiều cam hơn, lúc lại thấy có nhiều hồng hơn. Tổng thể gương mặt khi dùng màu son này thì sẽ thấy trẻ ra và siêu hiền dịu nhỉ? Là tông son mà hàng ngày bạn đều có thể dễ dàng sử dụng và cũng không hề kén tông da. Thứ hai là bạn Black Rouge Velvet Teen màu A12 nâu đỏ trầm. Bạn này có kết cấu xốp đặc, màu lên rõ ngay nên nếu thoa lòng môi thì bạn chỉ cần di đầu cọ rất nhẹ thôi. Son có hương trái cây và mình vẫn ngửi thấy khá rõ sau khoảng 20 phút trên môi. Điểm trừ duy nhất của mình với em này đó là sau khoảng 5-6 tiếng thì môi mình khô hơn thấy rõ. Da môi có thể bóc ra được và hôm sau sẽ dùng son dưỡng cả ngày. Mình cũng không thích cái phần 5 tiếng kia nữa. Mình cũng đã thấy rất là nhiều review về độ mềm mượt của em ý, nhưng mà lần nào mình dùng thì cũng gặp tình trạng như vậy. Không hiểu vì sao luôn. Tuy nhiên màu A12 này rất là xinh, thoa lên da trắng bần bật và nổi hơn rất là rõ. Mức giá cũng vô cùng hạt rẻ nên là mình không quá khó tính với điểm trừ kia. Tiếp theo là Eclipse Velvet Fit Teen màu 03 Vintage Orange, một tông cam cháy rất là xinh. Bạn này có trọng lượng 4g, mùi vanilla hắc nhẹ. Màu mô tả ở vỏ được dán giấy chứ không phải in. Chất son rất giống bạn vừa nãy, cũng đặc xốp xốp. Thoa lên môi thì sẽ thấy hiệu ứng mờ lì làm mờ rãnh môi. Môi bạn sẽ không lì hoàn toàn mà có một lớp bóng rất là nhẹ thôi. Bạn nào mà thích hiệu ứng mờ này, vân môi không lộ rõ thì hãy ngó nghiêng những chất son như thế này nha. Tuy nhiên nếu môi bạn đang rất khô hay có vẩy thì lớp son sẽ bám vào đó và nhìn khá rõ, Trang không quên dùng đâu. Màu khi tán ra rất là mịn, không thấy bị bột. Nếu thoa cả môi thì sẽ cảm nhận lớp son trên môi dày lên, khi bặm môi thì sẽ thấy như có một lớp màng đang xê dịch trên môi ý. Một bạn son nữa của Clio nhưng là dòng Matte Teen. Dòng này cũng được thiết kế theo kiểu vỏ ngoài thể hiện màu son bên trong. Lần đầu sử dụng bạn này mình rất là ngạc nhiên vì chất son đúng là lai giữa kem lì và tint, một kết cấu cực kỳ lạ. Khi mới thoa lên thì sẽ thấy son lỏng và hơi ướt, bóng nhẹ, dễ dính răng một xíu. Để khoảng 3 phút thì lớp son sẽ tiệp dần vào môi và sẽ thấy màu son đậm hơn.
Thường thì son teen sẽ rất khó để thoa đều cả môi, nhưng mà bạn này lại làm được điều đấy. Son không lì lại 100%, khi ăn uống vẫn sẽ dây ra một chút, không quá nhiều. Nhưng vì lớp teen ở dưới bám rất mạnh nên sau khi ăn xong môi mình vẫn còn nguyên một lớp base màu đỏ hồng. Nếu cần màu son đậm như cũ thì sẽ thoa lại, không thì cũng để vậy luôn. Màu đỏ 01 Natalie Red này thì quá nổi bật, không trầm cũng không tươi quá. Ngay khi swatch thử thì mình đã quyết phải chọn một chiếc váy đỏ cung bầu mới chịu. Bạn son thỏi này là của Givenchy. Cứ mỗi năm thì Givenchy sẽ ra phiên bản giới hạn và họ sẽ biến tấu packaging từ một thiết kế sang rất là nhiều chất liệu khác nhau. Thật ra đây là phiên bản từ 2017 rồi, nhưng mà vì vỏ quá xinh nên mình vẫn muốn giới thiệu. Màu son thì là một tông đỏ tím trầm, màu 328. Lưu ý với các bạn tông da ngăm hoặc môi sậm màu hơn thì khi dùng những tông son này, thoa lên môi sẽ thấy ngả về hướng tím hồng nhiều hơn đó nha. Chất son rất là mịn mướt, di trên môi không chút khó khăn. Càng trồng nhiều lớp thì lớp bóng sẽ càng thấy rõ hơn. Son sẽ trôi khi ăn uống và cần thoa lại sau đó. Tháng trước, 3CE đã ra mắt thêm 3 màu son lì mới với packaging y như bộ sưu tập kết hợp cùng Lily May MAC, chỉ khác là không có in chữ ký của Lily nữa thôi. Màu 227 Benchmark này là một tông đỏ nâu có khá là nhiều nâu. Ngoài màu son mới thì những bạn nào đã dùng son thỏi lì 3CE sẽ vẫn thấy sự đồng nhất từ chất son, mùi son tới độ bám màu. Chất son lì của 3CE có độ rít nên đòi hỏi chúng mình cả khi swatch lên tay hay môi sẽ cần bỏ nhiều lực hơn một chút, ghi mạnh tay để màu son lên rõ hơn. Những bạn thích chất son lướt mịn hoặc môi hơi khô thì chưa chắc sẽ thích em này. Màu son tán đều, không bị bột, lòng môi hay cả môi cũng xinh đều. Màu mình dùng ở đầu video chính là 02 Mocha Chip này. Vì rất là thích chất son của Matte Lip nên là nhất quyết phải khoe với mọi người hai màu mình thích nhất bảng. Mocha Chip thì là một tông gạch, có hồng, có đỏ, thoa cả môi thì sẽ thấy sắc đỏ hiện rõ hơn. Khi lớp son trên cùng phai đi thì sẽ có một lớp thin cứng đầu ở dưới, nhưng không phải thin hồng chóe mà là một lớp thin cùng màu với son. Wow! Khi ăn xong môi vẫn sẽ có một lớp màu nhẹ xinh xinh, không lo bị bợt. Lớp son khi khô lại thì sẽ nhạy tênh trên môi, nhẹ cực kỳ, không bị dính hay bột. Nhiều giờ đồng hồ sau môi mình cũng không cảm thấy bị khô đi. Son có thể tích 4.5ml, phảng phất hương hoa ngọt nhẹ, sẽ dần bay mùi khi son sét lại trên môi. Bạn này thì có thiết kế thanh mảnh, cảm giác như là cầm cây bút trên tay vậy. Mới đây, Shu Uemura đã có sự kết hợp với nhãn hiệu sô-cô-la ở Pháp có tên là La Maison du Chocolat. Trời ơi, mình phải tìm Google xem đọc như nào đấy để ra mắt bộ sưu tập đặc biệt, và mình đã xí ngay cây Caramel Toffee này. Bạn này thuộc chất son satin mỏng và có độ bóng, cần di nhiều lần để màu son lên rõ hơn. Điểm mình thích nhất có lẽ là mùi hương, vừa mở nắp ra đã thấy hương sô-cô-la ngạt ngào. Sô-cô-la đắt tiền và thơm tới mức mình đánh liều liếm trên môi, kết quả là cũng thấy rõ cả vị ngọt nữa. Phiên bản đặc biệt nên vỏ son được thiết kế khác hơn, độ bám màu trung bình, uống nước thôi cũng có thể trôi hết màu son. Ngược lại thì son lại mang cảm giác dễ chịu trên môi. Với những bạn thích một cái nhìn tổng thể tây tây lạnh lùng thì hãy thử các tông son No Cam Caramel như thế này xem sao nha. Cách đây không lâu thì 16 Brand có ra mắt bộ sưu tập Taste True Edition gồm 4 màu son với concept là hình những gói kẹo, và màu mình thích nhất là Brown Fudge. Gói kẹo rất là xinh nên khi bóc ra mình cũng thấy hơi tiếc. Son thỏi của 16 Brand có đặc trưng là đầu son hình chóp trông yêu yêu, nhưng khi đã dùng một vài lần, đầu son mòn đi thì viền môi sẽ hơi bị khó một chút. Son có trọng lượng 3.4g và không có mùi. Mình rất là thích chất son của bạn này, lì nhưng mà không bị rít, lên môi đúng lì luôn. Không bị bột và màu tán rất là đều. Son có trôi đi khi ăn uống và không có lớp thin màu nên sẽ cần dặm lại sau đó. Bạn này cũng là một tông đỏ nâu nhưng chỉ có xíu xiu nâu thôi, cũng rất là tôn da và phù hợp với dịp cuối năm này đấy. Hôm nay chúng mình có tới 3 chất son Velvet Teen, và cây thứ 3 thì chính là Pia Last Velvet Lip Teen màu 24 Trend Note. Một tông đỏ nâu cũng rất xinh. Mình cảm nhận chất son của cây này rất giống với Eclipse thứ 2, không biết có phải vì cùng một nhà không. Bạn này thì có hương cherry ngọt hơn, trọng lượng 5g và cầm khá bự trên tay. Thân vỏ nhựa đục, nhìn thấy màu son bên trong. Kiểu son Velvet Teen thì có đặc điểm là không lì lại hoàn toàn. Khi mới thoa son cần tránh ăn uống ngay, sẽ thấy lớp son trôi sạch. Tuy nhiên nếu bạn càng để lâu trên môi thì lớp màu sẽ bám càng chặt hơn. Thậm chí những bạn chưa quen thì sẽ thấy bực mình vì sao mà màu son bám dai dẳng, tẩy trang cũng không đi. Nên là hãy chuẩn bị tâm lý trước khi dùng nha. Vừa rồi chính là 10 cây son theo sự gợi ý của Trang. Ban đầu mình định làm series 7 nhưng mà 7 cảm giác không đủ, thế là thôi cho lên 10 luôn. Chúc mọi người có những ngày cuối năm bận bịu nhưng phải tràn đầy niềm vui nha, để chúng mình có thể tiếp tục gặp nhau nhiều hơn trong năm sau nữa. Bye bye, cảm ơn mọi người, yêu mọi người rất nhiều.